Sau 2 năm triển khai thực hiện dự án liên kết nông dân nghèo với siêu thị và các kênh phân phối chất lượng cao Superchen IFAT, thuộc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Hệ thống Nông nghiệp, đã thu hút hơn 100 hộ đồng bào Mông các xã vùng cao Hà Quảng, thành lập 4 nhóm sở thích chăn nuôi bò chất lượng cao. Theo các nhóm sở thích chăn nuôi cho biết, bình quân đã nuôi được từ 5 đến 8 con bò thịt một hộ. Sau trên 20 tháng, bà con bắt đầu nuôi nhốt để vỗ béo bằng các thức ăn như cỏ tự nhiên, cỏ VA06 kết hợp với cháo ngô, trong môi trường không khí trong lành. Với mục tiêu của dự án Superchen là giới thiệu sản phẩm thịt bò chất lượng cao đến với người tiêu dùng, nên bước đầu dự án đã chuyển giao khoa học kỹ thuật, phương pháp phòng chống các dịch bệnh cho các hộ được vay vốn ưu đãi lãi suất để mua bò giống, hỗ trợ trồng cỏ voi VA06, bề ủ chua. Bà Nguyễn Thị Quỳnh Chi, chủ nhiệm câu lạc bộ người tiêu dùng nữ tại Hà Nội, đã từng đến xã Hạ Thôn, huyện Hà Quảng, chứng kiến môi trường chăn nuôi bò thịt của các nhóm sở thích bằng các nguồn thức ăn như cỏ tự nhiên, cháo ngô, nước suối tinh khiết. Thì tôi cũng đã được trực tiếp trong một cái hội thảo kiểu như đầu bờ đấy, lên giao lưu với người trực tiếp nuôi trồng đấy, thì chúng tôi đã lên tận Hà Quảng, đến của cái hội nghị của dự án, thì đã đến thăm các cái hộ nông dân của người Mông và đã nuôi bò. Thế thì phải nói là riêng cái không khí ở Hà Quảng đã cảm thấy nó là trong lành rồi. Cái thứ hai là người ta nuôi là ta nuôi của từng hộ, lấy cỏ thì ngay chung quanh đấy, không hề có hóa chất lên trên đấy gì cả. Cái thứ ba là nước suối, họ cho họ ăn đều là nước suối, nghĩa là tất cả cái đầu vào để cho nuôi một con vật như là con bò thì hoàn toàn là trong lành. Bixi là một trong những tập đoàn bán lẻ hàng hóa lớn của châu Âu với hơn 9.000 cửa hàng tại nhiều nước. Trong đó, siêu thị Bixi tại Hà Nội có trên 50.000 mặt hàng các loại từ thực phẩm tươi sống đến tạp hóa, hàng điện tử đã tiếp nhận và kết hợp giới thiệu sản phẩm thịt bò Mông Cao Bằng, vì đây là sản phẩm đã được các cơ quan chức năng kiểm định đảm bảo chất lượng. Việc giới thiệu sản phẩm thịt bò Mông tại siêu thị Bixi Hà Nội không chỉ mở rộng mối quan hệ đối tác với các đơn vị phân phối thực phẩm trong ngành thịt bò tại Hà Nội, mà còn là tiền đề để xây dựng thương hiệu thịt bò Mông Cao Bằng. Song để xây dựng và phát triển thương hiệu bền vững, liên tục có sản phẩm đạt chất lượng, cũng phải có các điều kiện cần và đủ. Theo tiến sĩ Đào Thế Anh, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Hệ thống Nông nghiệp nhận định, vấn đề là phải xây dựng được hệ thống lò mổ tại địa phương với sự liên kết chặt chẽ của các ngành chức năng để kiểm định. Đồng thời, tỉnh cần có chế độ chính sách hỗ trợ phát triển chăn nuôi hợp lý, khuyến khích các nhóm chăn nuôi bằng nguồn thức ăn tự nhiên. Cái cách làm là chúng tôi giúp thành lập những cái nhóm gọi là nhóm sở thích chăn nuôi, và sau đây có thể tiến tới thành lập hợp tác xã hoặc là cái hiệp hội chăn nuôi bò Mông hoặc là bò thịt Cao Bằng. Sau đó thì họ sẽ tự ký hợp đồng với các đơn vị ở đây như là siêu thị Bixi chẳng hạn. Trên thực tế, tỉnh ta đã có chính sách phát triển chăn nuôi bò U, cải tạo đàn bò cóc bằng cách hỗ trợ vốn mua giống, khuyến khích trồng cỏ voi VA06, tập huấn cho bà con về phương pháp dự trữ thức ăn trong mùa đông nhằm cải tiến quy trình chăn nuôi bò của người Mông. Nhưng làm thế nào xây dựng được lò mổ đạt tiêu chuẩn hiện mới chỉ là phương hướng kế hoạch của các cấp các ngành chức năng, trong khi đây là một trong những yếu tố quan trọng để quản lý, kiểm định chất lượng sản phẩm thịt bò. Tuy nhiên, theo ông Trần Văn Khẩn, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để có nguồn thịt bò Mông đạt chất lượng cao là cả một quá trình sản xuất, từ khâu chăn nuôi đến giết mổ và vận chuyển thịt đến người tiêu dùng. Vấn đề của chúng ta là hiện nay là phải làm thế nào mà tạo ra đủ số lượng bò và chất lượng đạt tiêu chuẩn để cung cấp cho thị trường Hà Nội. Để làm được việc này thì chúng tôi hiện nay là đã có rất nhiều nguồn lực, đó là nguồn lực của dự án phát triển đàn bò của tỉnh, nguồn lực của dự án IFAT. Vấn đề là chúng ta cần phải làm thế nào cho con bò từ khi chăn nuôi nó phải
đạt được tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm. Thì cái việc này thì chúng tôi nghĩ là sẽ sử dụng nhiều cái nguồn lực về tuyên truyền, tập huấn, rồi tạo các nhóm sở thích, rồi là hỗ trợ cho dân về trồng cỏ, chế biến dự trữ cỏ để dân có thể phát triển chăn nuôi bò với số lượng lớn và đạt tiêu chuẩn. Cái việc thứ hai để đảm bảo chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm là vấn đề phải có một cái lò mổ đạt tiêu chuẩn kỹ thuật và được giám sát vệ sinh thú y một cái chặt chẽ, để từ cái lò mổ này có thể cung cấp được cái thịt mà hợp tiêu chuẩn vệ sinh về cái thị trường ở Hà Nội. Chuyến tham quan học tập không chỉ có các nhóm sở thích chăn nuôi bò tại Hà Quảng, mà có hơn 50 đại biểu là thành viên nhóm sở thích phát triển bò tại huyện Thông Nông, Hạ Lang, Nguyên Bình, Trà Lĩnh. Đây là các địa phương nằm trong dự án phát triển kinh doanh với người nghèo tỉnh Cao Bằng, đã triển khai và tiếp tục kế thừa nhân rộng nhóm sở thích theo phương pháp và kinh nghiệm mà dự án Superchen đã thực hiện. Các đại biểu đã vui mừng vì sản phẩm của mình làm ra bước đầu được thị trường lớn chấp nhận, mở ra hướng khai thác tiềm năng kinh tế ở nông thôn. Nhưng để có được sản phẩm mang tính hàng hóa, cần có sự hỗ trợ của các cấp, các ngành. Cách 2 năm thực hiện dự án về chất lượng về thịt bò ấy, thì phải nói là nhân dân bây giờ rất là cần vốn để đảm bảo cái thịt để cung cấp cho các cái nhà hàng siêu thị ấy. Ở Hà Nội thì trước hết là nhân dân muốn phát triển được là phải có cái nguồn vốn để cho dân đầu tư vào chăn nuôi bò. Thứ hai là cái vốn để là làm chuồng trại để đảm bảo cho con bò ấy là nó được ăn ở sạch để cho đảm bảo cái tỷ lệ phát triển nhanh. Dự kiến dự án phát triển kinh doanh với người nghèo sẽ tiếp tục triển khai tới 50 xã thuộc một số huyện còn lại, giúp cho nhiều hộ nghèo tham gia chăn nuôi bò, phát triển kinh tế gia đình.